gan. Con ngựa. Gan. Hai bàn tay nữa. Con gì? Nhà tao đau em mà. Tao đau anh tuần nó. Nó này. Cái sắc nó là. Anh đau à? Tài nó đây. Đây này. Lên nào. Đây, tiếp thôi.
con này nóng nóng vẫn mê sao này hỏi điện để nó ok ngọt nhiều không nó sọc đi hóm lứa dạ nó này được chưa mày giang lắm mấy dao ạ nhìn ha một tuần nhiều ai da kìm ngay tốt một chút này đủ măng cái việc kia đâu à cái này không biết tuổi hết sức màu một sạch một tí này
เนี่ยเรานมเจ็บที่เป็นเจ็บถูกต้องห้องถูกเดียวนี่ไงตัวนี้ครับเดี๋ยวได้ เนาะbốn cái nó ăn đấy nhở đây rồi
Vâng. Bữa đi lấy mang. Bữa nấu mang ta. Bữa nấu mang. Dạ có chị ăn mang rồi. Cái đó á, Ừ. mang xong lấy cho nó. Con á. Ừ. Con học á. Ừ. Ừ. Bốn chứ. Không. Mẹ ơi, không ăn cơm. Chưa nấu xong. Chưa chín rồi. Đây. Đợi cưa tao à? Cái mẹ này. Mang to không? To chứ. Có ăn không? Bây giờ ăn đuôi được mà. Không con nhỏ. Thịt thịt. Ăn cơm nhé. Ăn đi. Không. Không ăn à? Thấy nóng á. Bố ơi, cơm chín rồi à? Này. Chín nhỉ? Sao? Bố ơi, Ui. cái này à?
Bố con đâu? Đây. Nhớ rồi. Ok, đây. Này, Bố ơi. này nhau nhá. Về bố mua cho, bố đây. Ăn cơm. Sau về ăn cơm. Không cơm rồi. Được. Có không? Cầm nồi nha. Cơm nhá. Hết cơm đi nhá.